Một mâm cuốn có rất nhiều nguyên liệu chưa chắc đã ngon, bởi chỉ cần phối vị không khéo là thịt sẽ ngấy, rau củ rời rạc, bánh tráng dễ rách mà nước chấm lại át hết vị tươi. Hôm nay em sẽ chia sẻ cách kết hợp tôm, thịt, trứng, đậu, chả và rau củ sao cho mỗi cuốn vừa đầy đặn, đẹp mắt, vừa mềm, giòn, chua ngọt hài hòa. Xin chào các bác đã quay trở lại với căn bếp của em. Món hôm nay là mâm cuốn thập cẩm. Nhìn nhiều nguyên liệu nhưng mỗi thứ đều có một vai trò riêng. Đậu phụ có vị bùi và mềm, chả lụa đậm đà, trứng tạo độ béo nhẹ. Còn tôm tươi mang vị ngọt thanh và độ săn tự nhiên. Thịt ba chỉ có cả nạc lẫn mỡ nên ăn mềm mà không khô. Dứa tạo vị chua ngọt, dưa chuột và cà rốt bổ sung độ giòn, rau thơm làm món cuốn nhẹ và dễ ăn hơn. Tôm các bác rửa nhanh bằng nước sạch, không nên ngâm quá lâu vì tôm dễ hút thêm nước, khi hấp phần thịt sẽ kém ngọt. Em cắt bớt râu và phần nhọn trên đầu để lúc xếp mâm gọn hơn. Khi cuốn cũng không làm rách bánh tráng. Tôm tươi nên có vỏ sáng, thân săn và phần đầu còn bám chắc. Tiếp theo em chuẩn bị nồi hấp. Gừng được đập dập để giải phóng mùi thơm cay ấm, còn sả cắt khúc và đập nhẹ giúp hương lan đều theo hơi nước. Hai nguyên liệu này không phải để át mùi tôm, mà giúp vị hải sản trở nên dễ chịu và thơm hơn. Các bác chỉ nên dùng lượng vừa phải, vì cho quá nhiều gừng hoặc sả thì mùi thơm tự nhiên của tôm sẽ bị lấn mất. Phần thịt ba chỉ em cho vào nồi, thêm lượng nước đủ để thịt chín đều từ ngoài vào trong. Miếng thịt có cả nạc và mỡ sẽ phù hợp với món cuốn hơn thịt quá nạc, vì sau khi nguội và thái lát vẫn giữ được độ mềm. Trứng được đánh vừa tan để lòng trắng và lòng đỏ hòa đều. Không cần đánh quá mạnh làm nổi nhiều bọt, vì khi chiên mặt trứng sẽ rỗ và khó thái thành những dải đẹp. Chảo chỉ cần một lớp dầu mỏng, đổ trứng vào rồi dàn đều. Em chiên với lửa vừa để trứng chín từ từ. Mặt trứng mềm, màu vàng đẹp mà không bị cháy cạnh. Khi hai mặt vừa chín, lấy ra để nguội rồi mới thái. Như vậy trứng sẽ không bị nát. Đậu phụ được cho vào khi dầu đã nóng vừa. Nếu dầu còn nguội, đậu sẽ hút nhiều dầu và ăn rất ngấy. Còn dầu quá nóng thì bên ngoài cháy nhanh, trong khi bên trong chưa kịp nóng. Khi mặt dưới đã se và chuyển vàng, em mới lật. Đây là mẹo giúp miếng đậu không bị vỡ. Đậu chỉ cần vàng nhẹ hai mặt, bên ngoài có lớp mỏng hơi dai, nhưng bên trong vẫn mềm và bùi. Dứa được gọt sạch vỏ và loại bỏ những phần mắt còn sót lại. Sau đó thái thành các thanh dài vừa cuốn. Trong mâm này, dứa không chỉ tạo màu đẹp mà còn có vị chua ngọt giúp cân bằng phần béo của thịt, trứng và đậu phụ. Các bác nên chọn quả vừa chín, còn độ giòn. Dứa quá xanh sẽ chua gắt, còn quá chín lại mềm và dễ làm bánh tráng bị ướt. Cà rốt và dưa chuột cũng được thái thành những thanh dài tương đương nhau. Khi các nguyên liệu có kích thước gần giống, phần nhân sẽ nằm gọn, cuốn đều tay và cắt ra đẹp hơn. Cà rốt mang vị ngọt nhẹ và màu cam bắt mắt, còn dưa chuột tạo độ mát, mỏng và giòn. Các bác đừng thái quá to, vì chỉ vài thanh rau củ lớn cũng đủ làm cuốn bị cứng và khó gập mép. Khi nước đã sôi, tôm được hấp từ 5 đến 6 phút. Tôm hấp đã chuyển sang màu cam đỏ đều, thân cong lại và phần thịt bên trong không còn trong. Khi tôm vừa chín tới, các bác nên lấy ra ngay. Nhiều người nghĩ hấp thêm một chút sẽ chắc ăn hơn, nhưng đây lại là nguyên nhân khiến thịt tôm co nhỏ, khô và vỏ bám sát vào phần thịt. Tôm để nguội bớt rồi em bóc phần vỏ cần thiết, sau đó xếp lần lượt lên lớp rau. Tôm là nguyên liệu tạo điểm nhấn chính cho mâm cuốn, nên em để phần màu đỏ hướng ra ngoài. Cách xếp này vừa làm mầm ăn nổi bật hơn, vừa giúp khi cuốn hoặc cắt đôi thấy ngay lớp tôm đẹp ở bên trong. Thịt sau khi chín và nguội được thái thành những lát mỏng vừa ăn.
Không nên thái quá dày vì một miếng thịt lớn sẽ lấn hết các vị còn lại. Nhưng thái quá mỏng thì khi cuốn lại không cảm nhận được độ mềm và béo. Mỗi lát có cả phần nạc lẫn một chút mỡ sẽ tạo độ mọng. Khi ăn cùng rau củ và dứa không hề bị ngấy. Đậu phụ chiên được thái thành những thanh dài, vừa đủ để xếp thẳng vào bánh tráng. Phần vỏ vàng nhẹ giúp miếng đậu không bị nát khi cuốn. Trứng em cuộn hoặc gấp lại rồi thái thành từng dải. Làm như vậy sợi trứng sẽ đều và không bị vụn. Vị béo nhẹ của trứng giúp kết nối phần tôm, thịt với rau củ. Chả lụa cũng được thái thành những thanh dài cùng kích thước với các nguyên liệu còn lại. Chả có vị mặn và đậm đà hơn tôm, trứng hay đậu phụ nên không cần cho quá nhiều. Một mâm cuốn ngon thì bát nước chấm phải hài hòa, không được quá mặn hoặc quá ngọt. Em dùng nước mắm làm phần vị nền, sau đó thêm tỏi và ớt băm để tạo mùi thơm cùng vị cay nhẹ. Tỏi nên băm nhỏ vừa phải, không nghiền quá nát vì mùi sẽ hăng. Đường giúp làm dịu vị mặn của nước mắm. Tiếp theo là một chút mì chính và liên kết các vị mặn, chua, ngọt tròn hơn. Tiếp theo em thêm nước để điều chỉnh độ đậm rồi mới vắt chanh vào sau cùng. Nước chanh tạo vị chua tươi và làm bát nước mắm nhẹ hơn khi ăn cùng thịt, trứng và đậu. Các bác chú ý không để hạt chanh rơi vào vì hạt ngâm lâu dễ tạo vị đắng. Sau khi khuấy đều, nước chấm đạt yêu cầu phải có đủ mặn, ngọt, chua và cay. Bây giờ các nguyên liệu đã được xếp thành từng nhóm quanh bát nước chấm. Cách bày này không chỉ đẹp mà còn giúp người ăn dễ lựa chọn, có thể cuốn đầy đủ hoặc thay đổi tỷ lệ tôm, thịt, trứng và rau theo sở thích. Bánh tráng các bác chỉ làm ướt nhanh rồi đặt lên mặt phẳng. Đừng ngâm đến khi mềm hẳn vì trong lúc xếp nhân bánh sẽ tiếp tục hút nước và rất dễ rách. Em đặt xà lách, rau thơm và bún xuống trước. Lớp rau mềm này vừa tạo phần nền, vừa ngăn những nguyên liệu cứng làm thủng bánh tráng. Tiếp theo là tôm, trứng, đậu phụ, chả lụa, thịt cùng các thanh rau củ và dứa. Mỗi thứ chỉ cần một lượng nhỏ, vì cuốn ngon không nằm ở việc nhồi thật nhiều mà ở sự cân bằng. Tôm cho vị ngọt, thịt và trứng tạo độ béo, chả thêm vị đậm, đậu tạo độ bùi, còn rau củ cùng dứa giúp cuốn giòn, mát và không ngấy. Các bác có thể thay đổi lượng nhân theo khẩu vị, nhưng vẫn nên giữ nguyên tắc không xếp quá dày. Phần nhân nên nằm thành một hàng ngang gọn gàng, trừ khoảng trống ở hai mép. Chỉ cần gập đúng mép và cuộn dứt khoát, chiếc cuốn sẽ tròn, chắc mà không bị bung. Những cuốn hoàn thành có lớp bánh trắng trong, nhìn rõ màu đỏ của tôm, màu vàng của trứng, màu trắng của bún cùng các lớp rau củ tươi. Khi cắt đôi, phần nhân vẫn nằm gọn, không bị rời. Một miếng có đủ độ mềm của bún và bánh tráng, độ săn ngọt của tôm, vị béo của thịt, trứng, đậu cùng độ giòn mát của rau củ. Chấm cùng nước mắm tỏi ớt chua ngọt, tất cả các vị hòa lại rất vừa miệng, đậm đà nhưng không ngấy, nhiều nguyên liệu mà vẫn cảm nhận được từng lớp hương vị. Các bác thấy mâm cuốn thập cẩm này hấp dẫn thì nhớ nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Hẹn gặp lại các bác trong món ngon tiếp theo nhé!